Bất chấp việc Nga rút quân ở Kherson, giao tranh ở Ukraine vẫn tiếp tục đỏ lửa. Thị trưởng Melitopol lo ngại Nga biến thành phố thành căn cứ quân sự khổng lồ. Ukraine cảnh báo Nga tăng cường trinh sát trên không ở Kherson, có thể sắp ra đòn tấn công. Theo báo Guardian, Nga rút quân ở Kherson báo hiệu thay đổi trong chiến lược của Tổng thống Putin. Tổng thống Nga ra lệnh sinh viên ở Donbass xuất ngũ. Trong khi đó, New Zealand tiếp tục huấn luyện binh sĩ Ukraine mở rộng hỗ trợ tình báo. Chuyên gia nêu rõ lý do Mỹ thêm dầu vào chảo lửa Ukraine. Các thông tin khác đáng quan tâm. Nhật Bản sẵn sàng cung cấp tàu ngầm hạt nhân cho Úc. Thủ tướng Nhật chỉ trích Trung Quốc khi sắp diễn ra hội nghị thượng đỉnh Nhật Trung. Mỹ rót đầu tư vào Indonesia trong lĩnh vực khí hậu, an ninh lương thực. Anh và Pháp ký thỏa thuận tăng cường hợp tác đối phó làn sóng di cư bất hợp pháp. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, Melitopol là thành phố ở Zaporizhia, vốn là một trong 4 tỉnh của Ukraine mà Nga đã tuyên bố sáp nhập. Lực lượng của Moscow đã kiểm soát thành phố này không lâu sau khi chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga nổ ra. Đáng chú ý, theo vị quan chức Melitopol, Moscow dường như đang biến thành phố thành một căn cứ quân sự khổng lồ, theo đài CNN hôm 14 tháng 11 cho biết. CNN hôm 14 tháng 11 dẫn lời thị trưởng thành phố Melitopol Ivan Fedorov lo ngại các lực lượng Nga đã biến thành phố này thành một căn cứ quân sự khổng lồ trong thời gian giành quyền kiểm soát. Nga đã biến Melitopol thành một khu phức hợp quân sự khổng lồ. Rất đông lực lượng của Nga đang đến Melitopol, cả từ phía Kherson và từ thành phố Tokmak, thuộc vùng Zaporizhia, ông Fedorov viết trên Telegram hôm 13 tháng 11. Ngoài ra, theo vị quan chức, công sự đang được xây dựng quanh thành phố Melitopol. Lực lượng của Nga đang đóng quân ở các tòa nhà họ kiểm soát. Thiết bị quân sự được đặt trong các khu dân cư. Người dân cũng bị cấm đến khu vực sân bay Melitopol. Đài CNN dẫn lời ông Fedorov nói thêm. Hiện phía Nga chưa bình luận về thông tin trên. Như chúng tôi đã đưa tin, Nga tuần trước thông báo việc điều chuyển các đơn vị quân đội Nga đến tả ngạn sông Dnipro đã hoàn tất. Tuy nhiên, dường như mối đe dọa từ lực lượng của Moscow đối với Ukraine vẫn chưa chấm dứt. Theo đài CNN hôm 14 tháng 11, phía Kiev cảnh báo Moscow đang tăng cường trinh sát trên không ở Kherson, có thể sắp tấn công khu vực. Đài CNN dẫn lời quân đội Ukraine hôm 14 tháng 11 cảnh báo Nga có thể đang lên kế hoạch đẩy mạnh các cuộc tấn công vào các khu vực vừa được giải phóng ở Kherson. Đối phương đang tăng cường trinh sát trên không. Điều này có thể báo hiệu Nga có kế hoạch tấn công vào các mục tiêu quân sự, dân sự. Bộ Tổng tham mưu quân đội Ukraine cho biết trong bản cập nhật hôm thứ Hai. Bộ này nói thêm mối đe dọa từ bom mìn vẫn còn cao ở các khu vực được giải phóng của Kherson. Trước đó vào ngày 13 tháng 11, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cảnh báo tình hình khu vực trên vẫn rất nguy hiểm. Cảnh báo được đưa ra sau khi có báo cáo về người bị thương sau khi ô tô của họ di chuyển trúng chất nổ. Hiện phía Nga chưa đưa ra bình luận về thông tin trên. Bộ Quốc phòng Nga tuần trước thông báo việc điều chuyển các đơn vị quân đội Nga đến tả ngạn sông Dnipro đã hoàn tất. Theo đó, Moscow đã rút lui hàng chục ngàn binh sĩ khỏi thành phố Kherson thuộc vùng Kherson và điều qua bên kia sông Dnipro tại Ukraine. Moscow khẳng định không gặp thiệt hại nào trong quá trình rút quân. Bình luận về quyết định rút quân ở Kherson của Nga, theo báo The Guardian của Anh, động thái cũng có ý nghĩa chiến lược đối với kế hoạch kiểm soát Ukraine, mặc dù quyết định khó khăn này cũng gây bất lợi cho lực lượng của Moscow. Theo Guardian, quyết định rút quân không phải hoàn toàn tạo thuận lợi cho phía Nga. Nếu không kiểm soát vùng đất bên hữu ngạn sông Dnipro, Moscow sẽ khó tiến hành các hoạt động tấn công ở Mykolaiv vào mùa xuân. Trong khi đó, khả năng phòng thủ của con sông cũng như đảm bảo Ukraine có thể di chuyển nguồn lực cũng như sự an toàn cho các nhà máy công nghiệp ở bờ Nam. Tuy nhiên, bất chấp những khó khăn trên, Điện Kremlin cũng quyết định rút quân sang tả ngạn sông Dnipro. Khi làm như vậy, Tổng thống Vladimir Putin đã chấp nhận thay đổi chiến lược. Theo cây bút Jack Watling, Moscow muốn tìm cách làm suy yếu các hoạt động tấn công của Ukraine để chiến tranh kinh tế làm kiệt quệ ý chí của phương Tây và cạn dần kho vũ khí, đồng thời cũng là cơ hội để Moscow tái tạo lực lượng mới cho năm tới. Đối với Ukraine, việc kiểm soát được Kherson là một thắng lợi lớn. Điều đó cho phép Kiev tập trung lực lượng ở phía Đông Bắc và chứng tỏ với đồng minh phương Tây rằng việc lựa chọn tác chiến thông minh có thể giải phóng lãnh thổ mà không cần tấn công vào các thị trấn do Nga kiểm soát. Đồng thời, việc rút quân của Nga hiện khiến Ukraine gặp một số thách thức. Theo Guardian, Nga hiện đã thu hẹp mặt trận hơn để phòng thủ và Ukraine không còn cơ hội để tiêu diệt số lượng lớn quân đội Nga. Mặc dù chọc thủng các tuyến phòng thủ mới của Nga có thể khiến các đơn vị Ukraine suy yếu, nhưng quan trọng nếu Ukraine tấn công nhanh chóng, quân đội Nga sẽ không có cơ hội phục hồi thể lực trong mùa đông.
Thành phố Kherson là thủ phủ duy nhất mà Nga đã giành được kể từ khi bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt vào tháng 2, và nơi đây cũng là tâm điểm của các cuộc phản công của Ukraine. Thành phố là nơi án ngữ cả tuyến đường bộ duy nhất đến bán đảo Crimea mà Nga sáp nhập vào năm 2014, lẫn cửa sông Dnipro, con sông chia cắt Ukraine. Hãng tin TASS hôm 14 tháng 11 cho hay là các lực lượng vũ trang của Ukraine đang xem xét nhiều phương án khác nhau để tấn công vào thành phố Berdyansk nhằm giành quyền tiếp cận với biển Azov. Thông tin được đưa ra bởi ông Vladimir Rogov, quan chức chính quyền quân sự dân sự do Nga bổ nhiệm ở tỉnh Zaporizhia, đông nam Ukraine. Nói với hãng tin TASS, ông Rogov cho biết có một số kịch bản về cuộc tấn công của quân đội Ukraine vào thành phố Berdyansk, có thể đi qua Melitopol hoặc không qua thành phố này. Điều quan trọng hiện nay là các khu vực định cư của Vasilevska và Tomak đều đang nằm trên đường tấn công của lực lượng Ukraine, vị quan chức thông báo hôm 13 tháng 11. Trước đó, ông Rogov nói với TASS rằng khoảng 40.000 quân Ukraine dự kiến sẽ được triển khai tới hướng Zaporizhia trong vòng 2 tuần. Theo ông Rogov, lãnh đạo quân đội Ukraine đang tìm cách cắt đứt liên kết giữa Kherson và Crimea. Hiện phía Ukraine chưa bình luận về tuyên bố trên. Cũng liên quan đến biển Azov, Hải quân Ukraine ngày 13 tháng 11 viết trên Facebook rằng quân địch tiếp tục kiểm soát biển Azov thông qua việc duy trì một chiến hạm làm nhiệm vụ tấn công tại đây. Ở Địa Trung Hải, Nga có 10 tàu tấn công, với 5 trong số đó mang tên lửa hành trình Kalib. Hạm đội này sở hữu tổng cộng 76 tên lửa. Hải quân Ukraine cho biết thêm, hiện các thông tin trên chưa thể kiểm chứng. Bộ Quốc phòng Nga chưa đưa ra bình luận. Ở diễn biến khác, tờ Pravda của Nga hôm 13 tháng 11 đưa tin, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ra lệnh cho xuất ngũ các sinh viên từng được gọi nhập ngũ ở vùng ly khai Donbass. Tuyên bố xuất hiện sau khi Nga hồi tháng 9 thông báo sắc lệnh huy động quân cho chiến dịch quân sự ở Ukraine. Sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự, Cộng hòa Nhân dân Luhansk và Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng đã gọi nhập ngũ nhiều sinh viên và lực lượng dân quân quốc gia của hai vùng ly khai. Sau đó, lực lượng dân quân quốc gia đã hợp nhất với lực lượng vũ trang của Nga khi hai vùng sáp nhập Nga. Tổng thống Putin vừa qua đã ra lệnh các sinh viên phải xuất ngũ và quay về nơi học tập. Tờ Pravda trích lời phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết, hồi tháng 9, Nga ban bố lệnh động viên một phần. Theo Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu, sắc lệnh có thể huy động tới 300.000 người, chủ yếu là quân nhân giải ngũ. Trong tuyên bố hôm 4 tháng 11, Tổng thống Putin thông báo Nga đã động viên đủ 300.000 quân nhân dự bị, đồng thời có thêm 18.000 người tình nguyện gia nhập quân ngũ. Thời gian qua đã có nhiều thông tin Ukraine tiếp tục nhận sự hỗ trợ từ Mỹ và các nước châu Âu. Đáng chú ý, báo The Guardian hôm 14 tháng 11 đưa tin New Zealand sẽ góp sức trong việc huấn luyện binh sĩ Ukraine. Cụ thể, nước này sẽ cử thêm 66 quân nhân của lực lượng phòng vệ đến Anh Quốc cho mục đích trên. Lực lượng phòng vệ của New Zealand hiện có 120 quân nhân đồn trú tại Vương quốc Anh nhằm đào tạo binh lính Ukraine. Nhưng việc triển khai này đã kết thúc. Theo tuyên bố của chính phủ New Zealand, lệnh triển khai mới sẽ bắt đầu từ ngày 30 tháng 11 năm nay đến tháng 7 năm sau. Tôi rất vui khi lực lượng phòng vệ có thể cung cấp các kỹ năng và kinh nghiệm cho các khóa đào tạo. Việc triển khai này cũng tạo cơ hội cho các quân nhân New Zealand tích lũy kinh nghiệm. Bộ trưởng Quốc phòng nước này, ông Penny Hanore phát biểu. Chính phủ New Zealand nói thêm họ sẽ mở rộng lực lượng tình báo, điều động 4 quân nhân lực lượng phòng vệ nhằm hỗ trợ trung tâm hậu cần ở châu Âu. 8 quân nhân khác được bố trí nhằm hỗ trợ những đơn vị được triển khai ở khu vực. New Zealand nhấn mạnh không có bất kỳ binh sĩ nào của nước này sẽ được gửi đến Ukraine. Ngoài ra, chính phủ New Zealand thông báo sẽ tài trợ 1,85 triệu đô la New Zealand, tương đương 1,13 triệu đô la Mỹ cho chương trình lương thực thế giới nhằm giải quyết vấn đề an ninh lương thực toàn cầu. Như chúng tôi từng đưa tin, Mỹ vừa qua đã thông báo gói hỗ trợ an ninh mới trị giá 400 triệu đô la Mỹ cho Ukraine. Trước diễn biến này, Sputnik hôm 13 tháng 11 dẫn lời một chuyên gia tại Mỹ cho biết Washington đang đổ thêm dầu vào lửa cuộc xung đột ở Ukraine. Vị này đã đưa ra lập luận gì? Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình để tìm hiểu. Theo vị chuyên gia, Mỹ đang thổi bùng xung đột Đông Âu bằng cách rót đầu tư vào ngành công nghiệp chiến tranh. Đầu tiên, vị này chỉ ra hầu hết người Mỹ không đồng tình với chiến lược của chính phủ là đổ vô số vũ khí vào giao tranh ở quốc gia Đông Âu. Ông nói người Mỹ đang lo lắng về chi phí của xung đột đối với Washington vì hơn 60 tỷ đô la Mỹ đóng thuế đã được chi tiêu, với phần lớn số tiền đó lấp đầy kho bạc của các nhà sản xuất vũ khí Mỹ. Tuy nhiên, vị chuyên gia không dẫn nguồn số liệu cụ thể. Tiếp đến, chuyên gia lập luận, các nhà sản xuất vũ khí của Mỹ vẫn là nhóm kinh doanh có ảnh hưởng nhất trong việc định hướng chính sách đối ngoại của đất nước. Các nhà sản xuất bom như là Triton cần những khu vực có xung đột để đáp ứng mục tiêu lợi nhuận, còn các nhà sản xuất các mặt hàng giá trị lớn cần những mối quan hệ thù địch với các cường quốc như là Nga và Trung Quốc, để họ có lý do bán hàng không mẫu hạm, tàu ngầm hạt nhân, máy bay chiến đấu và các thế hệ bom nguyên tử mới.
Sputnik dẫn lời chuyên gia nói thêm. Ông tuyên bố xung đột ở Ukraine là một cơ hội béo bở cho ngành công nghiệp vũ khí của Mỹ. Ông nhắc lại về sự mở rộng của NATO về phía đông tới biên giới Nga trước khi xung đột nổ ra. Lầu Năm Góc hôm 10 tháng 11 đã công bố gói hỗ trợ an ninh mới trị giá 400 triệu đô la Mỹ cho Ukraine. Gói viện trợ bao gồm 4 tổ hợp tên lửa phòng không Avenger cùng đạn tên lửa cho hệ thống Stinger của chúng. Ngoài ra còn có đạn pháo, đạn súng cối, rocket cho tổ hợp pháo phản lực cơ động cao HIMARS và hơn 20 triệu viên đạn cho vũ khí cá nhân. Nga nhiều lần phản đối việc Mỹ và các đồng minh cung cấp vũ khí cho Ukraine. Moscow cảnh báo động thái sẽ làm leo thang xung đột và khiến các nước trở thành bên tham gia giao tranh. Chuyển sang tình hình ở các khu vực khác, vừa qua, nhiều nhà lãnh đạo và quan chức các nước đã tham gia hội nghị thượng đỉnh Đông Á tại Campuchia. Tại sự kiện này, theo một vị quan chức Mỹ giấu tên, Trung Quốc đã đề cập đến các mối đe dọa hạt nhân. Cụ thể, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường nhấn mạnh sự vô trách nhiệm của các thách thức này, theo hãng tin Reuters. Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường nhấn mạnh sự vô trách nhiệm của các mối đe dọa hạt nhân trong hội nghị thượng đỉnh ở Campuchia. Theo một quan chức cấp cao của Mỹ hôm 14 tháng 11 cho hay, Bắc Kinh không thoải mái với những luận điệu về hạt nhân của đối tác chiến lược Moscow. Thủ tướng Trung Quốc đã tham gia hội nghị thượng đỉnh Đông Á vào hôm 13 tháng 11. Tổng thống Mỹ Joe Biden cũng có mặt tại sự kiện. Theo vị quan chức Mỹ giấu tên, ông Lý Khắc Cường nhấn mạnh về chủ quyền và sự cần thiết phải đảm bảo rằng vũ khí hạt nhân không được sử dụng theo cách một số bên đã đề xuất. Vị quan chức nói thêm, Bắc Kinh dường như tỏ ra khó chịu về những luận điệu của Nga, bất chấp mối quan hệ đối tác Trung-Nga. Tôi nghĩ Trung Quốc cũng đã ngạc nhiên trước việc Nga tiến hành chiến dịch quân sự. Reuters dẫn lời vị quan chức giấu tên cho hay, hiện phía Trung Quốc chưa bình luận về nhận định trên của vị quan chức Mỹ. Phương Tây đã cáo buộc Nga đưa ra những tuyên bố vô trách nhiệm về khả năng sử dụng vũ khí hạt nhân kể từ xung đột. Ngược lại, Moscow cũng chỉ trích phương Tây đã có những lời lẽ khiêu khích về hạt nhân. Ngày 14 tháng 11, Tổng thống Joe Biden dự kiến gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình trong một cuộc trao đổi ở Bali, Indonesia, bên lề hội nghị thượng đỉnh G20. Theo giới chuyên gia, với mối quan hệ Mỹ-Trung đang căng thẳng vì nhiều vấn đề, không khí cuộc gặp có thể sẽ không ấm áp như địa điểm diễn ra. Hôm 14 tháng 11, hãng tin Reuters đưa tin Thủ tướng Úc Anthony Albanese dự kiến sẽ hội đàm song phương với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình bên lề hội nghị thượng đỉnh G20. Đây là cuộc gặp đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo sau nhiều năm quan hệ hai nước trở nên căng thẳng. Cả ông Anthony Albanese và ông Tập Cận Bình đều đang có mặt ở Bali, Indonesia để tham dự cuộc họp cấp cao của các nhà lãnh đạo G20. Phát biểu trước truyền thông khi vừa đặt chân đến Bali, Thủ tướng Albanese chia sẻ: "Chúng tôi sẽ đưa ra những lập trường của riêng mình. Tôi hy vọng rằng tôi và Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ có cuộc thảo luận mang tính xây dựng vào ngày mai nhằm tìm ra tiếng nói chung trong một số vấn đề. Ngoại trưởng hai nước cũng đã có một số cuộc trao đổi ngắn trong tuần qua. Được biết lần cuối Trung Quốc và Úc tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh là vào năm 2019, dưới thời Thủ tướng Úc khi đó là ông Scott Morrison. Trước đó, theo Sky News đưa tin hôm 14 tháng 11, sau cuộc tiếp xúc ngắn với người đồng cấp Úc Anthony Albanese, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường cho biết là quan hệ giữa Bắc Kinh và Canberra đang dần có dấu hiệu cải thiện. Thông điệp trên được ông Lý Khắc Cường đưa ra sau hội nghị thượng đỉnh các quốc gia Đông Nam Á ASEAN. Trong đó, vị Thủ tướng cho biết Trung Quốc và Úc đã đi được nửa chặng đường trong nỗ lực tháo gỡ những bất đồng và căng thẳng trong thời gian qua, tiến tới đưa quan hệ song phương về đúng quỹ đạo. Phát biểu trước truyền thông, hai vị Thủ tướng Trung Quốc và Úc đều xác nhận hai nước nỗ lực thu hẹp khác biệt, hướng tới kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào tháng tới. Được biết, trong những năm qua, quan hệ giữa Canberra và Bắc Kinh đã rơi vào bế tắc với hàng loạt động thái ăn miếng trả miếng. Đỉnh điểm là việc Úc kêu gọi mở cuộc điều tra quốc tế về nguồn gốc đại dịch COVID-19 nhắm vào Trung Quốc. Động thái này đã khiến Bắc Kinh nổi giận, áp đặt hàng loạt biện pháp trừng phạt kinh tế thương mại nhằm vào Canberra. Cũng liên quan đến quan hệ giữa hai nước Úc và Trung Quốc, trong bài phỏng vấn gần đây, Thủ tướng Úc cho biết là quan hệ song phương giữa Úc và Trung Quốc có thể được cải thiện khi chính quyền Bắc Kinh gỡ bỏ các rào cản thương mại đã áp dụng đối với hàng hóa nhập khẩu từ Canberra. Phát biểu này đang nhận được khá nhiều bình luận từ phía các chuyên gia. Theo Sputnik News, khi bình luận về những tuyên bố của Thủ tướng Úc Anthony Albanese, nhà nghiên cứu cấp cao tại Viện Nghiên cứu Quốc tế Trung Quốc ở Bắc Kinh, Shen Shizhen, cho rằng nếu Úc muốn Trung Quốc dỡ bỏ cái gọi là trừng phạt thương mại thì chính phủ Canberra phải có cách tiếp cận hợp lý dựa trên nguyên tắc cùng có lợi và không bị ảnh hưởng bởi sức ép từ Mỹ. Nhà nghiên cứu cho biết Trung Quốc không ủng hộ việc giải quyết vấn đề thông qua các biện pháp trừng phạt. Tuy nhiên, các mối quan hệ thương mại và kinh tế có thể bị ảnh hưởng bởi chính trị. Úc không thể vừa chỉ trích, vừa có thể thu lợi từ các mối quan hệ kinh tế với Trung Quốc. Theo nhà phân tích này, mong muốn khôi phục quan hệ kinh tế và thương mại giữa hai quốc gia là phù hợp với hy vọng của phía Trung Quốc. Mặc dù vậy, thực tế là chính phủ Úc đôi khi không thể tự giải quyết các vấn đề mà phải phụ thuộc vào Mỹ. Trung Quốc có thể cải thiện mối quan hệ nếu Úc sẵn sàng hành động vì lợi ích quốc gia và hành xử theo cách hợp lý hơn là theo quan điểm của Mỹ, ông John nhấn mạnh.
Trang tin Sputnik News cho hay, Trung Quốc đang là đối tác thương mại chính của Úc. Trong năm 2021, giá trị thương mại song phương giữa hai nước đạt 231,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 35,1% so với năm 2020. Giá trị xuất khẩu của Úc và Trung Quốc năm 2021 cũng lên tới 164,8 tỷ đô la Mỹ, tăng 40,6% so với năm 2020. Thưa quý vị, năm 2021, Mỹ, Úc và Anh đã ký kết hiệp định đối tác tăng cường an ninh ba bên, gọi tắt là AUKUS. Theo hiệp ước thì Mỹ và Anh có thể cung cấp các tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân và vũ trang thông thường nhằm tăng cường sức mạnh cho Hải quân Úc. Mới đây, trong một hội nghị liên quan đến AUKUS, bên cạnh Mỹ và Anh, Đại sứ Nhật Bản cũng tuyên bố là sẵn sàng hỗ trợ để Úc tăng cường năng lực quân sự trong thời gian tới. Thông tin ngày 13 tháng 11 của hãng tin RT cho hay khi phát biểu tại hội nghị Advanced AUKUS, Đại sứ Nhật Bản, ông Shingo Yamakami cho biết việc Úc mua tàu ngầm hạt nhân là cực kỳ quan trọng đối với an ninh khu vực. Nhật Bản sẵn sàng cung cấp chuyên môn cùng với cơ sở vật chất để hỗ trợ Úc trong thời gian tới. Thông qua nội dung chia sẻ trên Twitter, ông Yamakami cho biết trong tương lai Nhật Bản có thể đóng vai trò nhà cung cấp tàu ngầm hạt nhân chủ yếu cho Úc. Ông chia sẻ nhiều năm qua Nhật Bản thường đón tiếp Hải quân Hoa Kỳ đến thăm cơ sở sản xuất tàu ngầm hạt nhân. Được biết vào tháng trước, Úc đã ký một thỏa thuận riêng với Nhật Bản nhằm tăng cường quan hệ hợp tác an ninh, bao gồm đào tạo quân sự chung và chia sẻ thông tin tình báo. Ông Yamakami cũng cho biết việc hợp tác với AUKUS có vai trò quan trọng đối với Nhật Bản nhằm tăng cường khả năng răn đe bởi quốc gia này đang phải đối mặt với những thách thức khó khăn tại khu vực Đông Nam Á. Hãng tin Reuters cho hay Trung Quốc liên tục chỉ trích Liên minh AUKUS trong thời gian vừa qua khi cho rằng các dự án của Liên minh gây rủi ro nghiêm trọng đối với ổn định khu vực và an ninh hạt nhân. Đồng quan điểm, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cũng cảnh báo rằng AUKUS có thể kích nổ toàn bộ khu vực châu Á-Thái Bình Dương vì hiệp ước này có ý nghĩa như một liên minh quân sự chính trị. Trong phát biểu ngày 13 tháng 11 bên lề hội nghị thượng đỉnh G20, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cũng nêu lên AUKUS như một ví dụ về việc Washington và các đồng minh đang cố gắng quân sự hóa khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Những hành động đó không chỉ nhằm mục đích kiềm chế Trung Quốc mà còn chống lại lợi ích của Nga ở châu Á-Thái Bình Dương, ông Lavrov nhận định. Cũng nói về Nhật Bản, truyền thông nước này gần đây cho biết là đang sắp xếp cho cuộc gặp thượng đỉnh giữa Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Giữa lúc ấy, đài NHK hôm 13 tháng 11 cho hay, ông Kishida Fumio đã lên tiếng chỉ trích Trung Quốc tại hội nghị thượng đỉnh Đông Á ở Campuchia. Theo đài NHK, ông Kishida Fumio đã chỉ trích Trung Quốc đẩy mạnh các hoạt động vi phạm chủ quyền ở biển Hoa Đông. Thủ tướng Nhật đã phát biểu tại hội nghị ở Campuchia vào hôm 13 tháng 11. Tham gia sự kiện còn có Tổng thống Mỹ Joe Biden, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường và Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov. Thủ tướng Nhật Bản đã đề cập đến sự vụ các tên lửa đạn đạo do Trung Quốc phóng trong các cuộc tập trận đã rơi vào vùng đặc quyền kinh tế nước này hồi tháng 8. Ông nhấn mạnh hòa bình và ổn định trên eo biển Đài Loan là một vấn đề quan trọng có liên quan trực tiếp đến an ninh khu vực. Thủ tướng cũng nhắc lại lập trường phản đối với các hoạt động gia tăng trên Biển Đông của Trung Quốc, cũng như các hoạt động cưỡng bức kinh tế trong khu vực. Hiện phía Trung Quốc chưa phản hồi các lời chỉ trích trên. Lời chỉ trích của Thủ tướng Nhật Bản gây chú ý sau khi truyền thông Nhật Bản cho biết nước này đang thu xếp cuộc gặp giữa ông Kishida Fumio với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Theo các nguồn thạo tin, cuộc gặp có thể diễn ra bên lề hội nghị thượng đỉnh của nhóm G20 tại Indonesia hoặc Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC tại Thái Lan. Thưa quý vị, Tổng thống Mỹ Joe Biden đang có mặt tại Indonesia để tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 diễn ra vào tuần này. Trong cuộc gặp với người đồng cấp Indonesia, Tổng thống Biden hôm 14 tháng 11 đã công bố một số khoản đầu tư vào quốc gia Đông Nam Á, trong đó tập trung các lĩnh vực như là khí hậu và an ninh lương thực. Trong số các khoản đầu tư có thỏa thuận 2,5 tỷ đô la Mỹ giữa tập đoàn dầu khí đa quốc gia của Mỹ ExxonMobil và công ty năng lượng nhà nước Pertamina của Indonesia về thu giữ carbon. Trong một tuyên bố, Nhà Trắng cho biết quan hệ đối tác sẽ cho phép các ngành công nghiệp chủ chốt tiến hành khử carbon, các lĩnh vực đáng quan tâm như lĩnh vực lọc dầu, hóa chất, xi măng và thép. Tuyên bố nhấn mạnh động thái sẽ làm giảm lượng khí thải carbon, đảm bảo cơ hội kinh tế cho người lao động Indonesia và giúp Indonesia đạt được tham vọng cắt giảm khí thải về mức 0 vào năm 2060 hoặc sớm hơn. Tổng thống Biden đang có mặt tại Indonesia để tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 trong tuần này. Trong cuộc gặp với người đồng cấp Joko Widodo, Tổng thống Mỹ nhấn mạnh quốc gia Đông Nam Á này là một đối tác quan trọng. Thưa quý vị, từ trước đến nay, Mỹ luôn đánh giá cao vai trò của đảo Đài Loan và duy trì các biện pháp hỗ trợ đối với hòn đảo này. Mới đây, thông tin từ tờ Washington Post cho hay Mỹ đang có ý định biến Đài Loan trở thành lực lượng quân sự mạnh trong thời gian tới. Theo trang RT của Nga, trích dẫn bài đăng của Washington Post cho biết là các nhà lập pháp Hoa Kỳ
đang tìm cách biến quân đội Đài Loan trở thành lực lượng đáng gờm bằng việc hỗ trợ vũ khí và huấn luyện quân sự. Dẫn lời các quan chức Mỹ hôm 13 tháng 11, tờ Washington Post cho biết nếu lưỡng đảng cho phép thì Lầu Năm Góc sẽ dùng kho vũ khí bao gồm các hệ thống tên lửa Javelin và Stinger để đẩy nhanh quá trình xây dựng lực lượng quân sự ở Đài Loan. Tuy nhiên, việc phê duyệt các gói hỗ trợ quân sự cho Đài Bắc phụ thuộc rất lớn vào Tổng thống Joe Biden. Theo Washington Post, đại biểu Mike Clark của Đảng Cộng hòa tại bang Wisconsin cho rằng một trong những bài học của Ukraine là bạn cần phải trang bị cho các đối tác của mình trước khi xảy ra xung đột. Điều đó giúp bạn có cơ hội tránh chiến tranh ngay từ đầu. Trong khi đó, Thượng nghị sĩ Dan Sullivan, một đảng viên Cộng hòa tại bang Alaska cho biết giá trị các gói viện trợ cho Đài Loan có thể lên đến 3 tỷ đô la hàng năm. Mục tiêu là biến Đài Loan trở thành một lực lượng quân sự đáng gờm có thể tự vệ giống như người Ukraine, hoặc ít nhất là khiến quân đội giải phóng nhân dân Trung Quốc khó tấn công họ. Trong nhiều năm qua, Mỹ luôn tuyên bố tuân theo chính sách một Trung Quốc. Tuy nhiên, Washington cũng tuyên bố sẽ bảo vệ Đài Bắc và sẽ hỗ trợ hòn đảo khả năng phòng vệ, điều mà khiến Bắc Kinh luôn không hài lòng. Không giống như những thỏa thuận vũ khí trước đó, khoản viện trợ quân sự lần này của Mỹ cho Đài Loan được chi từ ngân sách, có thể bao gồm các loại vũ khí như tên lửa hành trình chống hạn, hệ thống phòng không, máy bay không người lái tự phát nổ và mìn hải quân. Được biết, cuộc gặp mặt giữa Tổng thống Biden và Chủ tịch Tập Cận Bình sắp tới tại Indonesia trong hội nghị G20 diễn ra vào thời điểm quan hệ Mỹ-Trung đang ở mức thấp nhất trong các thời kỳ. Bắc Kinh đã cắt đứt quan hệ quân sự và khí hậu với Washington vào tháng 8, sau khi Chủ tịch Hạ viện Hoa Kỳ Nancy Pelosi trải qua chuyến thăm gây tranh cãi tới Đài Loan, bất chấp cảnh báo từ các quan chức Trung Quốc cho rằng chuyến đi sẽ làm suy yếu chủ quyền của Trung Quốc và lôi kéo những người ly khai ở Đài Bắc. Mới đây, Tổng thống Biden cho biết ông sẽ tìm ra làn ranh đỏ với Trung Quốc trong sự kiện sắp tới. Làn sóng di cư bất hợp pháp là một trong những vấn đề nhức nhối của nhiều nước trên thế giới. Để giải quyết vấn đề này, Pháp và Anh hôm 14 tháng 11 đã ký một thỏa thuận trị giá 72,2 triệu euro, tương đương 74,5 triệu đô la Mỹ. Theo chính phủ Anh, khi thỏa thuận có hiệu lực sẽ có nhiều sĩ quan tuần tra các bãi biển hợp pháp hơn trong những tháng tới. Reuters cho biết Anh và Pháp hôm 14 tháng 11 đã ký một thỏa thuận nhằm ngăn chặn làn sóng di cư bất hợp pháp qua eo biển Manche. Bộ trưởng Nội vụ Anh, bà Suella Braverman, phát biểu trong một tuyên bố hôm 14 tháng 11, vì lợi ích của hai nước, chính phủ Anh và Pháp đang làm việc cùng nhau để giải quyết vấn đề phức tạp này. Không có biện pháp nào nhằm khắc phục nhanh chóng làn sóng di cư, nhưng thỏa thuận mới sẽ cho phép Pháp tăng cường tuần tra các bãi biển ở phía bắc nước này và đồng thời tạo điều kiện để hai nước hợp tác ngăn chặn các nhóm tội phạm buôn người, bà Braverman phát biểu sau cuộc gặp với người đồng cấp Pháp. Theo chính phủ Anh, thỏa thuận còn tăng cường an ninh tại các cảng bằng cách tài trợ đầu tư và công nghệ giám sát, máy bay không người lái cũng như hỗ trợ các trung tâm tiếp nhận và di rời ở Pháp. Thỏa thuận này sẽ kéo dài nhiều năm. Từ đầu năm đến nay, khoảng 40.000 người đã đi qua eo biển Manche bằng thuyền nhỏ, tăng mạnh so với hơn 28.000 người vào năm ngoái. Thưa quý vị, Trung Quốc là quốc gia có nền kinh tế lớn duy nhất còn duy trì chính sách Zero Covid. Tuy nhiên, thì mới đây, chính quyền Trung Quốc vừa thông báo sẽ cho phép nới lỏng các biện pháp kiểm soát dịch. Trả lời phỏng vấn của hãng tin Reuters, một số người dân thành phố Bắc Kinh đã bày tỏ suy nghĩ trước sự thay đổi này. Hãng tin Reuters ngày 14 tháng 11 cho biết người dân Bắc Kinh đang có những phản ứng trái ngược khi chính quyền Trung Quốc thông báo một số quy tắc nghiêm ngặt chống Covid sẽ được nới lỏng. Chồng tôi đi siêu thị và được xác định trở thành F1. Ông ấy đã đến một trung tâm kiểm dịch tập trung nhưng được trở về nhà sau 5 ngày cách ly khi các quy định mới được áp dụng. Tôi nghĩ các quy định là tốt và như bạn có thể thấy, không có nhiều người thực sự bị nhiễm bệnh. Tôi nghĩ các quy định này tốt cho cuộc sống của mọi người. Tôi nghĩ rằng các biện pháp kiểm soát Covid là cần thiết, nhưng không nhất thiết phải nghiêm ngặt như vậy. Mặc dù bây giờ các biện pháp kiểm soát đã được nới lỏng, nhưng quy định mới có thể chưa được áp dụng tại các khu vực hành chính nhỏ hơn, ví dụ như tại các cộng đồng địa phương và các quận. Vì vậy tôi không thực sự cảm thấy các quy định đã được nới lỏng. Hãng tin Reuters cho hay trong thông báo ngày 11 tháng 11, chính quyền Trung Quốc cho biết là sẽ giảm bớt một số biện pháp phòng Covid, gồm có giảm thời gian cách ly 2 ngày đối với khách du lịch và những người tiếp xúc gần với ca bệnh. Đồng thời quy định phạt tiền đối với các hãng hàng không gây ra nhiều ca nhiễm cũng được xóa bỏ. Theo Reuters, trong ngày 13 tháng 11, số liệu báo cáo chính thức cho biết là Trung Quốc có 16.203 trường hợp nhiễm Covid-19 mới, gồm có 1.794 ca nhiễm có triệu chứng và 14.409 ca nhiễm không có triệu chứng. Riêng tại Bắc Kinh, tổng số ca nhiễm là 407. Trong đó 237 trường hợp có triệu chứng và 170 trường hợp không triệu chứng. Thưa quý vị, hội nghị thượng đỉnh về biến đổi khí hậu toàn cầu đang diễn ra tại Ai Cập với kỳ vọng là sẽ giải quyết khó khăn cho nhiều quốc gia trên thế giới. Tuy nhiên thì mới đây Bộ trưởng Khí hậu Pakistan cho biết nếu tiến trình ngoại giao về khí hậu không có tiến triển, hội nghị khó có thể đạt mục tiêu này.
Theo Reuters, trong cuộc phỏng vấn ngày 10 tháng 11 bên lề hội nghị thượng đỉnh biến đổi khí hậu toàn cầu COP27 tại Ai Cập, Bộ trưởng khí hậu Pakistan bà Sherry Rehman cho biết các gói hỗ trợ cho Pakistan đang bị phớt lờ. Hiện tại, tiến trình ngoại giao đối với các vấn đề khí hậu gần như đóng băng, không thể đáp ứng nhu cầu của một quốc gia cần khắc phục hậu quả lũ lụt như là Pakistan. Tại cuộc phỏng vấn, bà Rehman cho rằng dù các khoản hỗ trợ được cung cấp với mục đích nào thì cũng nên triển khai với tốc độ nhanh, bởi các quốc gia như là Pakistan không có thời gian để lãng phí. Bà Rehman cũng tuyên bố ủng hộ lời kêu gọi cải tổ các tổ chức tài chính quốc tế của Hoa Kỳ, Anh và những quốc gia khác nhằm ứng phó tốt hơn với các thảm họa xảy ra do biến đổi khí hậu. Được biết vào tháng 9, lũ lụt đã nhấn chìm nhiều khu vực rộng lớn, làm xáo trộn cuộc sống của khoảng 33 triệu người và khiến hàng trăm nghìn người dân rơi vào cảnh mất nhà cửa tại Pakistan. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.